Xin chào các bạn, nay bố mẹ mua cho mình 12 hộp xà lam. Các bạn nhớ đón xem nhìn mình làm cái gì nhé. Giờ mình lấy màu hồng. Đây có 2 cây ống hút màu vàng và một cái đĩa này. Đây mình sẽ lấy cái này nhé. Wow, nhìn đi các bạn. Bờ xỉu luôn. Xinh bánh mình. 2 ngón tay của mình này, 3 ngón tay. Rồi. Wow. Này nè. Cởi như nào. Lấy cái này nè đúng không? Xuống. Lấy cái này tròn tay nè. Tròn. Xinh bánh mì rồi. Mình phải làm lại nè, đúng không? Lên cái đùi. Xin miếng gì lên cái đùi. Để cái ống hút ở đây. Xong rồi xoay nè. Đăng nè, xong rồi để cái cuối đầu nè. Ở đây nè, đúng không? Bóp. Nè, để cái này ở đây nè. Phải lăn thêm nè. Phải lăn cho đều nè. Lăn cho đều nhé. Mia đang làm gì đấy con? Con đang làm cây kẹo mút. Cây kẹo mút à? Đâu dơ lên coi. Ồ. Nó chảy rồi. Thôi để làm lại. Giống cây kẹo mút con ăn dở đúng không? Dạ. Đây để cái kẹo mút ở đây. Ở trong đây thì có đồ nè. Có một cái hạt, mình sẽ lấy cái hạt nhé. Đen. Một cái kẹo mút nè. Một sờ lên to. Tí nữa này mình sẽ để cất cái màu hồng nè. Xong rồi mình lấy mấy cái màu này ra cho các bạn coi. Lấy nhỏ rồi nhá. Bang. Để dưới đó. Xong rồi lăn. Xinh bánh mì rồi. Thôi mình sẽ bỏ. Mình sẽ đút vô lại một cục. Đây, đặt một cây kẹo mút nè. Ở đây nè. Mình sẽ bỏ vào. Mình đã thành công 2 cây kẹo mút nè. Các bạn như nào, đẹp không? Giờ mình mở cái khác chứ mà mình không có lấy cái này nhá. Bắt đầu. Các bạn ơi, các bạn, cái này rất là nguy hiểm. Cái này chỉ là người chơi thôi. Các bạn không được ăn nhá. Nó rất là nguy hiểm. Nếu mà các bạn ăn là phải đi bác sĩ chích chứ. Lấy mở cái bụng ra đào lên. Rồi giờ thì mình sẽ lấy một khác nhé. Đây. Cất cái hạt vào. Đóng lại. Bỏ mấy cái này ra nè. Bây giờ mình sẽ làm kem hát. Và mình cũng không có lấy cái này nữa. Ok, giờ xin xong. Mình lấy màu này. Mình đặt một đổ phở. Cái này xà lam nước á. Các bạn đó đừng có để chỗ nào mà các bạn cũng phải coi chừng. Chơi xà lam này cũng phải coi chừng nó bằng nước. Vậy là nó có dơ quần áo không con? Nó có dơ quần áo lắm. Nhưng mà nó cũng không dính đâu.
Nó chỉ dính thôi chứ nó không dơ đâu. Ừ. Cạo da thì sạch lắm. Ừ. Sạch sẽ, tránh bóc. Đây mình bỏ kem blue vào đây nè. Ấn xuống dưới đất. Bò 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 bò. Ao ao bò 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 bò. Đây mình để cái blue vào trong đây nè. Các bạn phải đập nè để cho nó ra. Đây đẹp. Thấy không các bạn? Không thấy thì để mình để gần vào, thấy thì để mình để xa. Đây mà cây cây. Đây cũng bị bẹt. Đây mình lấy cái một hát nha. Giờ mình lấy cái một hát nè. Các bạn ơi, mình chỉ làm được 2 màu này thôi. Để ngày mai mình làm 2 màu tiếp. Rồi ngày mai mình làm 3 màu này, 4 màu nữa nhé. Giờ các bạn bye bye các bạn, mình đi tắm đây.